ba lạng ba lạng. Đó, bên này lên nào. Cũng không vượt 3 lạng đâu nhá. Kiểu này là cân bằng đấy nhá. Cân rượu anh em ạ. Ôi, không thấy đâu. Không phải. Tí thôi. Mát. Mát thì không phải thêm chứ. Cho nóng đi. Thôi. Đây. Thôi, có cái đi. Đây. 3 lạng hơi mát. Gì 3 lạng quá đấy đấy. Đấy, ai bướng đấy 3 lạng quá đấy. Để cho chị in thôi anh. Nào. Đó rồi, cân ngay nào. Rồi cân đây, cân. Không, bây giờ cân bát này xem nào. Cân bát này nhá. Rồi cân. Ơi, cân chứ. Anh em uống cho nó công bằng tí chứ không người say không dậy. Ôi, cái này cái ai lạng dưới. Con mà. Cái này bằng chén. Em đổi bát to xem. Có khi biết thế mình được. Chú Vinh bây giờ đang chê của mình đi. Ôi, ôi, ôi. Rô. Anh em mình uống. Thôi, chúc khỏe không anh em nhá. Cân này ai cũng đều nhá. Rồi, bát mình đầy quá, yếu bây giờ rõ. Tránh cái say không đồng đều, cân hết lên. Chết thật nhá. Liếng lọc. Liếng lọc. Được, cũng bằng nhau phết đấy nhờ. Được.